Diamond Man. Special Man. Possible opponent. Right hand. Tại sao con khóc? Tại sao con khóc? And this dude is still clowning around. From the new stance, he responded with a vicious. Oh no, you're going down! Saturday, baby, you're going down! Here we go. Tất những võ sĩ quyền Anh, những kẻ kiêu ngạo nhất hành tinh, lãnh lái quả chua cay. Phần 24. Trận đấu giữa Pamet Fortis mở màn đầy kịch tính ngay từ buổi gặp mặt khi Fortis xuất hiện như một gã hề, vừa ăn mặc lố bịch vừa bất ngờ tấn công Fortis, thể hiện sự khinh thường đối thủ. Tuy nhiên, mọi hành động thách thức nhanh chóng phải trả giá. In this fight, Teague does show some personal development. As you can see, his hair is now a turquoise green color. Lovely. Or cowabunga, as the Ninja Turtles would probably say. But if we're continuing with the Ninja Turtle analogies, in this fight, Teague did meet his... The problem actually came the Trong màn ra mắt tại BKFC 18 ở Florida, nghệ sĩ hip hop Pamet chỉ mất đúng 17 giây để kết thúc trận đấu. Vừa thấp hơn 20 cm và sải tay kém hơn gần 30 cm. Anh tung cú đấm phải cực chuẩn vào cằm, khiến Fortis gục ngã và không thể tiếp tục thi đấu. Thật đáng đời cho kẻ coi trời bằng vuông. He looked up right away and he sat right back down. So he's hurt. He's not getting out. He's not letting this go. That is it! Just like that! Welcome to Bare Knuckle Fighting Championship fans. How many seconds was that one? Are we going to break it again? Well, there was the 10 count from referee Teles Osamenios. Okay, you're right. So I'm going to say somewhere around 15. We're still breaking records before this, you know, it was in the top 3 at least probably. I got to be honest with you here, son. I have a new favorite singer who's a fighter, you know? I mean, of all the fighters, singers slash, the names is it. But look at this right hand, beautifully set up. He's waiting. Paul Teague is coming in. Switching stance right here. Just waiting for right now, but he's ducked it. The big right hand landed right on the button. And right there, Paul Teague's coming up with, he talked about having his hands up the whole time. Trận đấu giữa Deontay Wilder và Arthur Stuka. Deontay Wilder, tên đầy đủ là Deontay LeSean Wilder, sinh ngày 22 tháng 10 năm 1985, là một trong những võ sĩ quyền Anh hạng nặng nổi bật nhất của Mỹ trong thế kỷ 21. Anh giữ đai vô địch hạng nặng WBC từ năm 2015 đến năm 2020, trở thành nhà vô địch hạng nặng người Mỹ đầu tiên kể từ năm 2007, chấm dứt quãng thời gian dài vắng bóng đáng chú ý của nước này ở hạng cân hạng nặng danh giá. Khởi đầu sự nghiệp muộn, ở tuổi 20, Wilder nhanh chóng gây tiếng vang khi giành huy chương đồng tại Thế vận hội 2008. Từ đó có biệt danh The Ron Bomber, kẻ oanh tạc người đồng. Lấy cảm hứng từ huyền thoại Joe Louis, anh ra mắt chuyên nghiệp từ năm 2008 và sớm tạo dựng chuỗi chiến thắng knockout ấn tượng với 25 trận đầu tiên kết thúc trong vòng 4 hiệp. Sở hữu sức mạnh đấm đáng sợ, Wilder được xem là một trong những tay đấm mạnh nhất lịch sử quyền Anh với tỷ lệ knockout hơn 95%. Anh nổi bật với nhiều chiến thắng nhanh chóng trước các đối thủ như Oli Harrison hay Sergey Likovic. Đỉnh cao sự nghiệp đến từ năm 2015 khi anh đánh bại Berman Steven để giành đai WBC. Trong suốt sự nghiệp, Wilder không chỉ gây ấn tượng bởi sức mạnh hủy diệt mà còn bởi tinh thần thi đấu bền bỉ, trở thành biểu tượng của quyền Anh hạng nặng hiện đại. Đối thủ của anh ngày hôm nay chính là Arthur Stuka. Arthur Stuka sinh ngày 12 tháng 4 năm 1989, trẻ hơn Deontay Wilder 4 tuổi, tại Tulica, Poland, Ba Lan, là một võ sĩ quyền Anh hạng nặng và sau này chuyển sang thi đấu MMA. Anh bắt đầu sự nghiệp chuyên nghiệp năm 2008 sau khi lỡ cơ hội tham dự Thế vận hội Bắc Kinh. Nhanh chóng gây chú ý nhờ lối đánh máu lửa và khả năng knockout ấn tượng. Những năm đầu, Stuka thi đấu ở hạng cruiserweight, khi chuyển lên hạng nặng và giành nhiều chiến thắng đáng chú ý, trong đó có các trận thắng trước Mike Molo và Thomas Adamek.
giúp anh thăng tiến trên bảng xếp hạng của WBC. Sự nghiệp của Szpilka cũng không thiếu biến cố. Năm 2009, anh từng bị bắt và thụ án vì hành hung, buộc phải tạm dừng sự nghiệp. Sau khi trở lại, anh tiếp tục thi đấu mạnh mẽ và từng vươn lên nhóm võ sĩ hạng nặng hàng đầu thế giới. Sau nhiều năm thăng trầm, Szpilka chuyển hướng sang MMA và từ năm 2022 thi đấu tại tổ chức KSW, nơi anh tiếp tục khẳng định tên tuổi. Dù không đạt đến đỉnh cao như kỳ vọng, Szpilka vẫn được nhớ đến như một chiến binh gan lì, giàu cá tính và không ngại thử thách. Trận đại chiến với Deontay Wilder và Arthur Szpilka. Deontay Wilder là nhà vô địch hạng nặng WBC nổi tiếng với sức mạnh những cú đấm hủy diệt và trận bảo vệ đai trước Arthur Szpilka vào tháng 1 năm 2016 tại Barclays Center, New York đã trở thành một trong những dấu nhớ nhất sự nghiệp của anh. Trước trận đại chiến, Szpilka tự tin tuyên bố sẽ dạy cho Wilder một bài học, nhưng thực tế trên võ đài lại hoàn toàn khác khi anh phải đối mặt với một nhà vô địch đang ở đỉnh cao phong độ. Trận đấu khởi đầu khá thận trọng, với Szpilka, một võ sĩ thuận tay trái, gây ra không ít khó khăn nhờ lối di chuyển linh hoạt và gặp khó khăn trong việc tìm cự ly. Tuy nhiên, với bản lĩnh của nhà vô địch, anh dần kiểm soát thế trận, tận dụng sải tay dài và những cú đấm thẳng uy lực để bào mòn đối thủ. Settled into the fight now, the two. He needs to operate from getting comfortable with setting up. See the shots he's getting hit with. Maybe knock you in the next week. So that's the front wobble to the top of the head. Szpilka trying to use the techniques. And Szpilka got set. Szpilka up and walk into that right hand. And that right uppercut is there for good land one shot there. You see what Ronnie Shields is telling Wilder now. He's moving into Wilder's right hand. He can drive Wilder straight back, and he walks into the thing that I wonder if Wilder might catch the hands down. He's trying to set up the surge. Close. Big shot. So again, Wilder's now starting to go right there. As soon as Szpilka have been able to sneak through for Szpilka. I tell him settle down just a little and get what he's doing, the darting, trying to be elusive. If you're running from him, move your head, bob him when he gets there. And Wilder gets close. Right up the top. Here's Szpilka. Szpilka bringing big right hand there, but no left. Pop jabs, 2, 3 jabs. So Szpilka's showing a different right hand. I think I heard him. Left hand, right hook. You're trying to smother that reach of more support in the crowd, but Wilder lands a right hand and Szpilka. Take your time with the jab. It's going to open up the right hand. Then he had earlier, as you were saying, and he gets nailed. Szpilka, your tall opponent, is either going to step back. Just like that. I think Szpilka hurt Wilder. For a split second right there, Wilder should just stop and pop the right uppercut. I think that's those reaching shots. Wilder's confidence. And there's another one. Yeah, he may let him hook out, but he's going to punch down. I need you to focus. Focus, okay? Focus on what you're doing. And listen, you got to start backing him up a little bit. Now you got to get close to him, okay? Now close, okay? But you got to do it behind He's 2 moves in before he can throw a punch. Well, Szpilka is looking to throw just to allow Deontay to counter. When he gets inside, he the 5th round to Szpilka and the 6th round to Wilder. Wilder needs to jab and throw a hook. He has to stay there and work so that he back. And throw a punch. And get the combination. He landed a right hook to the back. What you needed to do, and that's get close. That has to be a left hook. Take it from there. That's a hard part of this game, is Szpilka. Szpilka, and he comes back and lands the right hand and just missed another. Wilder does get that one home. Match it, Brian. You really see about the position and how it is. There's such an effort to get inside. Szpilka, the best chance to stand inside. You have to make even some unnatural moves to get inside.
And then clip the wings of Spielka. Spielka trying to get inside the Wilder jab. And Spielka's doing the right thing in terms of moving his head. When he gets Wilder. That's a Spielka. nice right hook himself. He got the right hand held. He has the big knockout record going. Either the straight right hand or the right uppercut. Wilder is balanced. So the opportunity is there for Wilder. And Spielka's forcing the fight. And in the championship fight itself, he's doing like more of a boxer. Every time Spielka moves in. Wilder missing. Wilder through it favors him. Spielka has given a good effort to force this fight. As well, it's back, sets himself. So you know what? I'm not going to knock out. And he did stop the opponent. After Penny Nails him, and he gets Wilder to drop his fight. In these last several fights, he's brought the crowd into it. End of round 8, had some fireworks in it to get inside. It's a job, Seth. A 2 for him when he gets in, just to find a place to punch. Yes. He's right there, Spielka. And Wilder just missed with that uppercut. As the Keep that jab in the face. You gotta back him up. You gotta back him up. we haven't seen a Pose every time I put the right hand. Wilder. And that's the weariness of 4 surgeries for the New York Golden Gate. Wilder. You'll see Wilder icing his hand. It becomes a little short view. A straight puncher. There you go. Well, you know, again, connect percentage. So after every fight, Short with his jab. He tries to get the hook. yes. He punches hard, right? And it's funny because in amateurs, I have those type of hands where they force him to ice it. Wilder should not be moving backward. And there you go. He's caught him coming in. He's out cold. Đỉnh điểm đến hụt chính khi Wilder tung ra cú đấm tay phải sấm sét khiến Spielka gục ngã bất tỉnh, tạo nên một trong những cú knock-out kinh hoàng nhất năm. Chiến thắng này giúp Wilder bảo vệ thành công danh hiệu WBC lần thứ 3, khẳng định vị thế của một trong những tay đấm đáng sợ nhất lịch sử hạng nặng thế giới. Đáng chú ý, trận đấu còn có sự chứng kiến của hai huyền thoại Mike Tyson và Lennox Lewis và kết thúc bằng màn đối đầu căng thẳng với Tyson Fury, mở ra một chương đầy kịch tính cho hai võ sĩ đầy duyên nợ Tyson Fury và Deontay Wilder. Còn đối với Arthur chắc chắn cũng rút ra một bài học quý giá về những tuyên bố đao to búa lớn nếu không muốn nhận lấy những cú đấm tức giận tàn bạo từ đối thủ. Comment man. Và trận đấu tiếp theo giữa Bernard Hopkins và Joe Smith Jr. Huyền thoại Bernard Hopkins sinh ngày 15 tháng 1 năm 1965 là một trong những huyền thoại quyền Anh Mỹ thi đấu chuyên nghiệp từ năm 1988 đến năm 2016 và ghi dấu ấn qua 3 thập kỷ đỉnh cao. Ông từng vô địch thế giới ở 2 hạng cân, nổi bật nhất là giai đoạn thống trị hạng trung khi trở thành nhà vô địch tuyệt đối từ năm 2001 đến năm 2005. Sau đó tiếp tục thành công ở hạng bán nặng. Hopkins giành đai IBF hạng trung năm 1995 và có tới 20 lần bảo vệ danh hiệu trước 17 đối thủ. Đỉnh cao sự nghiệp đến khi ông đánh bại Felix Figueredo năm 2001 để thống nhất các danh hiệu lớn, rồi hạ Oscar de la Hoya năm 2004 trở thành võ sĩ đầu tiên giữ đồng thời 4 đai vô địch thế giới danh giá. Sau khi mất đai vào tay German Taylor, ông chuyển lên hạng bán nặng và tiếp tục lập kỳ tích vô địch ở tuổi 46, rồi phá kỷ lục của chính mình ở tuổi 48 và 49. Được mệnh danh là The Skillsner và The Island, Hopkins nổi tiếng với lối đánh phòng thủ đỉnh cao, chiến thuật thông minh và độ bền hiếm có. Từng có quá khứ tù tội trước khi bước vào quyền Anh, ông vươn lên trở thành biểu tượng của ý chí và kỷ luật, được xem là một trong những võ sĩ vĩ đại nhất lịch sử.
Trong buổi họp báo trước trận đấu, Hopkins mạnh dạn tuyên bố anh ta là võ sĩ đặc biệt, The Special Man, trong khi đối thủ The Common Smith là võ sĩ làng tàn mà thôi. Hãy chờ xem võ sĩ đặc biệt đánh đấm thế nào trước võ sĩ làng tàn nhé. Đối đầu với anh là Joe Smith Jr. Joe Smith Jr. sinh ngày 20 tháng 9 năm 1989, là võ sĩ quyền Anh chuyên nghiệp người Mỹ nổi bật ở hạng bán nặng với lối đánh mạnh mẽ và tinh thần thi đấu bền bỉ. Anh từng giữ đai vô địch WBO từ năm 2021 đến năm 2022. Smith ra mắt vào năm 2009 với chiến thắng knockout kỹ thuật trước David Brown, nhưng khởi đầu sự nghiệp không hoàn toàn suôn sẻ khi sớm nhận một thất bại. Tuy vậy, trong những năm tiếp theo, anh dần khẳng định tên tuổi bằng chuỗi trận ấn tượng với nhiều chiến thắng trước các đối thủ như Otis Griffin hay Corey Cummins. Bước ngoặt lớn năm 2016 khi anh liên tiếp tạo nên những cú sốc lên giữa đài. Đầu tiên, Smith gây chấn động khi ứng cử viên hàng đầu Andre Fonfara chỉ trong hiệp 1 giành đai WBC International. Không lâu sau đó, anh tiếp tục làm nên lịch sử khi trở thành võ sĩ đầu tiên thắng knockout huyền thoại Bernard Hopkins với phong cách thi đấu trực diện. Không lâu sau đó, anh tiếp tục lập nên kỷ lục khi trở thành võ sĩ đầu tiên đối đầu với Bernard Hopkins, một huyền thoại khác của võ sĩ người Mỹ. Với phong cách thi đấu trực diện, cú đấm uy lực và tinh thần không ngại đổ đầu, Joe Smith Jr. được xem là một trong những võ sĩ đáng sợ nhất của quyền Anh hiện đại, luôn sẵn sàng tạo nên bất ngờ trước mọi đối thủ. Trận đối đầu ngày hôm nay giữa Bernard Hopkins và Joe Smith Jr. Trận đấu giữa Bernard Hopkins và Joe Smith Jr. diễn ra ngày 17 tháng 12 năm 2016 và được quảng bá là trận chung kết. Không chỉ là cuộc tranh đai WBC International hạng bán nặng mà còn là lời chia tay của huyền thoại. Ở tuổi gần 52, Hopkins bước vào trận đấu cuối cùng sau thất bại trước Sergey Kovalev, khép lại hành trình hơn 2 thập kỷ thi đấu đỉnh cao. Trong khi Hopkins nổi tiếng với lối đánh phòng thủ chiến thuật và kinh nghiệm dày dặn, Smith lại đại diện cho sức trẻ và lối đánh áp sát mạnh mẽ. Ngay từ đầu, Smith chủ động tấn công, liên tục gây áp lực và tung nhiều cú đấm hơn, buộc Hopkins phải chống đỡ bằng phong cách Hollyshell quen thuộc. Điều dẫn cho thấy sự khôn ngoan, Hopkins dần lép vế trước nhịp độ và sức mạnh của đối thủ trẻ hơn. The wider punches of Joe Smith. But he spends a lot of time backing up, trying to avoid Joe Smith's big right hand. Hit like that. Yeah, what's been amazing about Bernard through the years, at this age, must be like 5 years to a younger guy. There's a reason you've never seen a 50-year-old win a fight at this level. You know, not that, but he's got to be careful because Smith wants those kind of exchanges. That's a big left hook to the body by Smith. And it still doesn't matter. Kid's doing pretty good so far. Yeah, the way that Hopkins does it, you know, he makes these guys start to. The difference you see in a fight like this is you saw experience there. That should play into Hopkins' hands. That's going to play into Hopkins' hands. That's what Hopkins good right hand. In this round, he's back in the fight. So already Bernard is finding ways to limit Joe Smith's contact. Joe Smith Jr. Seemed to wobble Hopkins just for a moment, and there's a left hook. He's a power puncher. That's all he knows how to do. Hopkins taking little baby steps around the ring. Meanwhile, we're watching that cut. That's why he's knocked out most of his opponents. Took it earlier. That's the experience factor. Good hook. Hopkins lands another right hand. Just to remind people, he's a southpaw, moving away from that right hand. Good Uppercut by Smith, yeah. To keep your distance from Hopkins early in the fight. You can't get close to him early. And there's that. You shouldn't have to pity pat with him, and you shouldn't have to do what he does. No. I thought that was a competitive round. Hopkins will just play this game till it gets late. Roy, I feel like Hopkins found something in this round. He Some did. kind of rhythm. He did. Bernard started schooling him a little bit. When Kovalev was decisioning Hopkins. And Joe Smith is loading up on every punch in this round. With one draw against Bernard Hopkins. But maybe Father Time is finally... Bước ngoặt đến ở hiệp 8 khi Smith tung loạt đòn kinh hoàng, khiến Hopkins ngã rớt xuống giữa đài.
Dù cố đứng dậy, chấn thương mắt cá khiến ông không thể tiếp tục và trọng tài xử thua TKO. Đây là lần duy nhất trong sự nghiệp của Hopkins bị hạ knockout. Sau trận, Hopkins tranh cãi kết quả nhưng vẫn giữ lời hứa giải nghệ. Trận đấu khép lại sự nghiệp huy hoàng của một tượng đài, đồng thời đưa Joe Smith lên một tầm cao mới trong làng Quyền Anh thế giới. Video Quyền Anh đến đây là kết thúc. Radio xin chân thành cảm ơn sự đồng hành của quý vị trong thời gian vừa qua, và quý vị nhớ đón xem những video tiếp theo nhé. Chúc một buổi sáng tốt lành. Ok, bye bye.